Chỉ khó tới chưa đều đều á thì từ từ sẽ cứ ngồi nghe pháp, cứ ngồi theo luyện công nha, ngồi thiền, ngồi niệm Phật vậy. Từ từ công phu nó sẽ lên. Tại vì bà Thân Hương đó, bà đã có cái kết quả như vậy rồi, thì tới ngồi làm từ từ nó sẽ lên. Đừng có mong cầu gì hết. Cứ làm từ từ, làm đều đều thôi, phải không? Phải không con? Thì làm thôi. Thì muốn tiến bộ phải tới đều như vậy, không cần suy nghĩ hết, tự động nó sẽ xong. Giống con nó cũng muốn tu đâu, mà con dài con tới nghe pháp mỗi tuần cái bụng như công phu nó lên. Cố gắng nhẫn từ từ. Như cô Kim Điền cả năm trời ta bụng nhiên thích nghe vậy thôi, chứ còn bụng nhâm năm bụng nhiên nó thấm mà, phải không? Từ từ. Happen. Computer's not working. I think it died. Oh, let me see. Hold on. Power must have was adjusting this thing here. When it goes through this whole thing. That's it. It's not the computer. It's the monitor. I think. It should come back now. No. If it's No, it's still dead. Nothing. Okay, starting. okay, I'll check it at the end. It's okay. Just check that little switch, the on switch, the green light. See if you can check that. That's usually the only thing that needs to go. Okay. Are we ready? Yes, I think. Okay.
Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, thuyết chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạc là tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedoye Elahuri Samyao Samputosye. Namo Saranto Suchedoye Elahuri Samyao Samputosye. Namo Tadatta Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Datoa. Namo Tadatta Dagade Alahade Tamyo Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng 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 wei miao fa ba he jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good knowing advisors, Amitabha. 诸佛菩萨六祖是父上人，上弥各位trang trí sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tiên Hóa, Thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 7th of July, 2013. We are in Rosemead, California, to continue to investigate the Vajra Sutra. You should be on slide 580. We're in the midst of explaining the Buddha says, when I met with, when I was cultivating, I was practicing a long time ago, and I met with Burning Lamp Buddha. He gave me a prediction of Buddhahood. And at that time, I immediately knew, I already knew there's nothing to be attained. He said I would attain a Nuttara Samyak Sambodhi, and that's a Buddha fruition. And yet, at that point in time, both I and him knew that is nothing to be attained. Because at that time, the Bodhisattva was already on the 8th round. He was already enlightened. So he knew enlightened people are able to recognize that the Buddha fruition is really nothing to be attained. Lúc mà Ngài, lúc mà Đức Phật hồi đó còn làm Bồ Tát, còn tu Bồ Tát Đạo đấy, thì Ngài gặp được Nhiên Đăng Phật, mà Nhiên Đăng Phật lúc đó cho thọ ký cho Ngài, cho Bồ Tát. Nói Bồ Tát trong tương lai, đó là lâu rồi, trong tương lai Bồ Tát sẽ đắc được quả Phật A Nồ Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Thì ngay lúc đó thì Đức Phật Nhiên Đăng cũng giống như Bồ Tát đều biết rằng là cái Phật quả đó không có gì đó hết mà phải đắc hết. Và biết rằng tại sao như vậy? Tại vì những cái người mà đắc giác ngộ rồi, đã giác ngộ rồi đều biết rằng là cái Phật quả không có gì để mà đắc hết. I stress again,
when you're not enlightened yet, we need to tell you there's something called Buddha fruition you need to shoot for. Thầy nhắc lại cho quý vị nghe cho rõ ràng. Khi mà quý vị chưa giác ngộ thì chúng tôi phải dạy quý vị là có cái Phật quả mà nên cố gắng mà đắc. But once after you become enlightened, then you all realize that Buddha fruition, Anuttara Samyak Sambodhi, actually is nothing to be attained. This is the difference between enlightened people and confused people. Sau khi quý vị mà đắc được giác ngộ rồi thì quý vị sẽ hiểu. When we talk about enlightenment, by the way, for you newcomers, enlightenment is just a state of wisdom. It's not Buddhahood yet. It will be quite a ways from your first stage of enlightenment to Buddhahood. Okay, it's quite a long journey left. Thầy nhắc lại cho những người mà không biết, không quen. Cái giác ngộ là một cái cảnh giới của trí huệ mà rất khó mà đắc. Một khi đắc rồi đó, từ cái giác ngộ đó, cái bước đầu của giác ngộ gọi là sơ quả đó, là sơ địa đó, cho tới Phật quả nó còn xa, rất là xa. Okay. However, these enlightened people they have a special knowledge that we don't. They realize that Buddha fruition that we were taught to strive for, at the moment they're enlightened, they realize there's nothing there. There's no need, to be greedy for that Buddha fruition. That's the difference, again, I stress, between enlightened people and us. Enlightened people are not greedy for anything, including the biggest thing, the biggest achievement you can have in this life is the Buddhahood. Thành thầy nhắc lại cái gì nhớ cho nó rõ ràng. Tại vì nhiều khi ta giảng về cái giác ngộ, ta rất giảng một cách mơ hồ. Cái giác ngộ đó là một cái cảnh giới mà khi cái vị mới đắc được cái sơ địa giác ngộ đó, thì họ biết rằng các vị thánh nhân đó biết rằng là họ cái Phật quả mà họ đang đi tới đó, nó không có gì mà phải tham lam hết đó. Cái đó là sự khác biệt giữa cái người có giác ngộ với người phàm phu. Let me reiterate it for you from a different perspective. When you are confused, you still are greedy for something called Buddha fruition. Cái người mà chưa giác ngộ vẫn còn tham lam. Okay? Điều cái người mà có giác ngộ rồi, đã giác ngộ rồi thì không còn cái tham lam nữa. Tại vì sao? Tại người ta thấy muốn đắc cái Phật quả đó không thể nào tham lam được. Because once you are enlightened, you have real wisdom, and you realize that in order to get closer to that Buddha fruition called Anuttara Samyak Sambodhi, okay, you cannot have an iota of greed. You're greedy because you want something. There, you see something there you want. Okay? Can you see the difference now between the enlightened people and unenlightened people like us? Thì quý vị thấy không? Cái người giác ngộ nó khác cái người thường chúng ta, tại người ta không còn cái tham nữa. Không thể nào còn cái tham. Người giác ngộ hiểu rằng nếu còn một tí tham lam thì không thể nào tới được cái Phật quả đó. And you see the difference? We confuse people. Still see something we want to be, we want to have. Recognition. Okay? You definitely have things that are important to you that you need to strive for. Okay? Money, friendship, love, whatever. Okay? We still see something worthwhile that we can be greedy for. We justify ourselves being greedy for. Nhắc lại cho quý vị nghe. Người phàm phu đó vẫn còn cái lòng tham lam, còn tham tiền, còn tham của, còn tham tình yêu, còn tham thương. Thành ra mình vẫn còn thấy mình còn thấy là có lý do để mình tham lam. Mình cần đạt tới cái đó. Whereas enlightened people, okay, they are greedy for nothing whatsoever, including the biggest Buddha fruition. Cái người mà giác ngộ rồi nó khác chúng ta ở chỗ họ không còn cái tham lam gì cả.
Ngay cái Phật quả họ cũng không có tham nữa. Is it clear? If you're confused, then you need to be greedy for something worthwhile. Okay. Sự khác biệt như vậy, cái người mà phàm phu đó phải cần dùng cái phương tiện của tham lam để mà đi cho đúng được. You need to be greedy for a way to get out of your confusion, to get out of your stupidity. Okay. Cái người phàm phu phải cần biết tham lam, biết sử dụng cái tham lam cho đúng phương pháp để mà thoát được thoát được cái mê muội của mình. Agree? You're confused anyway already. Everything you do is out of confusion. Agree or disagree? Cái người mê muội đó, bất cứ gì quý vị làm đó, đều từ mê muội mà làm hết, đúng không? Please tell me, since all of you are confused, I can look at all of you, I know you're all confused. Now, please tell me something you're doing that's out of wisdom. Thành ngày nay những người có mặt ở đây đều là mê muội hết. Nên thầy xin hỏi quý vị, có cho nêu được thầy một cái ví dụ mà quý vị làm cái gì mà từ trí huệ. Kim Điền, the wisest one of you all. Show me something you do out of wisdom. Cái cô Kim Điền, cô nó biên cái kinh Kim Cang nó chép xuống đó. Thì thầy hỏi cô làm ơn cho thầy một cái ví dụ mà cái hành động cô là từ cái trí huệ nó phát ra. See, she's silent. Oh, okay, Mr. Texan, what do you think? Coming to the temple is out of wisdom. Why do you come to the temple? Ông nói tôi tới chùa. And you must admit that this gentleman here, Mr. Texan, I jokingly call him, is that he's one of the most consistent people. No, I'm asking you. Just hang on. Hang on. Be patient. I'm buttering you up before I take you down. Yeah, wait for your time. thầy nói là ông này là tới chùa theo thầy đã how many years now, Tex? I keep on forgetting. 5 years. Almost 5 years. Ông này đã tồi lắm. Ông này đã đi theo thầy học kinh đã 5 năm rồi. That's how Tex does. He comes to the temple. Whenever I lecture on a sutra, he would come to the temple, right? If there's no sutra lecture, he doesn't want to come to the temple. He doesn't want to bother. Unless there's some good food on the Dharma assembly, then he'll come. Does it pretty much summarize what you do? Okay, thank you. Cái ông này là 5 năm trời rồi, là mỗi cuối tuần đa số ông có đi trừ phi ông đi xa nữa. Except when he's out of town, right? Every weekend he drives here, and that's 45 minutes away, I'd say. It varies. Yeah. 45 minutes an hour. Từ 45 phút tới 1 tiếng đồng hồ lái xe một chiều đó. Mỗi cuối tuần mà có cái giảng kinh ông tới ông nghe. Ok. Rồi nhiều khi có một đồ ăn ngon, mà cái pháp hội có đồ ăn ngon thì ông tới, chừng đó thôi. Ok. He doesn't think much of our chant sessions or our Buddha recitation session. That's not important to him. Okay. So I'm asking you. And I must commend you on that. That's consistency. Cái này rất là đáng phục. Công việc đáng phục lắm là mỗi tuần làm như vậy 5 năm liên tiếp là chuyện rất là khó làm. To do that consistently for 5 years is incredible. It's incredible feat. I applaud him. I never was that consistent. Trust me, my entire life. Chính thầy không bao giờ làm lâu được như vậy. Okay. Now I'm asking him, going back to Mr. Texan. Okay. What is your motivation for doing that? Thầy hỏi lại. Hỏi ông là cái lý do, cái động cơ mà thúc đẩy ông mà tới nghe là làm gì? Kim Điền is giggling already. You just Kim Điền, just stick to transcribing. Do not react before it's time. Yes. So what is your motive? What is so wise about it? Well, to learn the method of becoming Buddha.
To learn the method, become a Buddha. Ông nói là ông muốn tới để muốn học cái phương pháp để thành Phật. So you think becoming a Buddha is a big deal? At this point, yes. Nói khác á, ông nghĩ là chuyện thành Phật là chuyện quan trọng. Okay, we must commend it's pretty wise. Another commendation. It's pretty wise to realize that Buddhahood is one of the most worthwhile undertaking. Really. Thầy khen lần thứ nhì là một phương diện khác. Ông này ông cảm thấy rằng là đắc Phật quả là một cái chuyện rất là xứng đáng. That is very remarkable. Okay. It is true. I assure you, this is the most worthwhile undertaking ever. Okay. In anything you do, nothing is as worthwhile as this. I assure you from a personal perspective. Về phương diện của thầy, thầy công nhận rằng là cái Phật quả, đắc được quả Phật là cái chuyện rất là quý hóa, không có gì quý hóa hơn cả. Phải không Quang Ngân? There you go. She's still sleeping. Yes. Okay. And then what else? How does listening to a lecture help you become a Buddha? Thầy hỏi tiếp, làm sao nghe cái bài kinh giảng kinh đó, giúp ông thành Phật được? How? Well, it's the content of the lecture that makes you Buddha. So if you learn all well, the main thing is to learn what not to do. What not to do. Gọi là ông muốn học biết tránh làm những lỗi lầm. So what to avoid mistakes, making mistakes. Yes. That's part of wisdom, by the way. Cái trí huệ là vậy, trí huệ là mình tránh làm những cái lỗi lầm. Okay? The nature of wisdom is don't make mistakes. Cái trí huệ là mình không làm lỗi. Okay? Because under the law of cause and effect, you can make mistake is like allowing the water to rise. The water that will drown you to rise a little bit further. Cái không lỗi lầm đó có thể tương tự như là mình mỗi lần mình làm lỗi, mình thả một cái gì vào cái mặt nước để cái nước nó tăng lên tí nữa. If you're not careful, you keep on making mistakes. The water can keep on rising and rising until you drown. That's what the Buddha explains. Trong kinh đó, Phật dạy như vậy đó. Làm tạo nghiệp đó, là giống như mà không chịu mà không biết đối phó cái nghiệp đó, từ từ giống như cái nước nó dâng, từ từ nó tăng lên, từ từ nó mình sẽ chết đuối. Okay? All right. And here's a difference. Okay, here's a difference. Okay. Your motivation in learning how to become Buddha is commendable. Okay. But that motivation is still a form of greed. Am I correct? Maybe. But what if it is? What am I supposed to do? Okay. I'm not a bodhisattva, so how am I supposed to think like a bodhisattva? Thành ra thầy hỏi cái thời này, nếu như vậy thì cái lòng tham ông muốn thành quả Phật đó, đắc cái Phật quả đó vẫn là có lòng tham như thường. Cái ý mà muốn đắc Phật quả vẫn là cái tham lam. Ok, ông nói thế như vậy tôi chịu sao bây giờ? Tôi là người phàm phu. Everything we do, that's precisely my point. Everything we do, ordinary people do, is tinted by greed. Những cái người phàm phu đó, bất khi họ làm cái gì đó, họ đều dính vào cái tham lam ở trong á, đúng không? Mình làm tại nó có lợi. Let me explain the nature of greed for you. You greedy for benefits. Tell me something you do that's completely free of any benefit at all. Cái gì nghĩ lại cho coi. Có thể cho thêm một cái ví dụ gì, một cái vị làm cái gì đó mà hoàn toàn không vì cái lòng tham ra. Think about it. Please give me an example, any of you, of something you do out of that's greed free, that's free of greed. Think about it. Cái gì nghĩ lại cho coi. Can you think of anything at all? Giving? You giving what? Giving money. It's free from greed? Is it really free from greed? Ông nói ví dụ, như mình bố thí tiền.
Thì thầy hỏi ngược lại, Bố Thí Thiền có phải là hoàn toàn nó không có cái lòng tham ở trong không? Why would you want to give money? I ask you. Why would you want to give money? Please tell me. You find right now. What motivate you to open your wallet and give money? Thầy nói bây giờ ông đã an nhiên tự tại. Thì thầy hỏi ông lại, cái gì động cơ gì thúc đẩy ông để mà ông mở cái bóp tiền ra, ông lấy tiền ra ông cho người khác? You greedy for merit and virtue. Ông nói, tôi muốn tạo công đức, thì thầy nói như vậy ông tham lam cái công đức. You still do it, right? Because that kind of greed is beneficial. Mình vẫn làm vì cái động cơ là thúc đẩy lòng tham. Như là cái lòng tham đó là cái loại tham tốt, so-called good greed. Whereas you are greedy for benefit from let's say from robbing a bank is not a good thing for you, right? Chẳng hạn như tham lam cái lợi lạc bằng cách đi đánh cướp nhà hàng, nhà băng là cái chuyện không tốt. Think about it. Compare the two kinds of greed. One kind of greed, okay, a greed to get merit and virtue, to create blessings is a good thing to do. Whereas the greed for a bad thing like drugs, for example, is not a good thing to do. It's clear, isn't it? Everyone knows that. Ai cũng biết như vậy. Mình làm công đức là tham lam công đức thì cái đó là chuyện tham lam tốt. Còn tham lam mà rượu chè đó, cờ bạc đó, thì đó tham lam xấu. Hai cái nó rất rõ ràng. Cái tham lam nó phải tốt thì mình mới nên làm, còn tham lam xấu thì không nên làm, right? And that's the nature of where we are right now. We need to be smart. We need to learn to be greedy the proper way. If you are greedy for things that are not good for you, drop it. Nói cách khác, cái người tu hành nếu còn tham là mình phải dùng cái lòng tham để mà tu. Giờ trong cái thời gian này thì nên biết cái tham lam. Nếu mà tham lam gì nó tốt, nó có lợi thì nên tham lam. Còn cái tham lam gì có hại thì không nên tham lam. Is it clear? We have to work it off. We have to work off our confusion gradually. Now, the point here is that if you are greedy for the right things, okay, eventually will bring you closer to be free from greed. Whereas you're greedy for the wrong things, you cannot escape greed. Tại sao như vậy? Tại vì nếu quý vị biết tham cái loại đúng thì quý vị từ từ nó sẽ gạt bỏ được cái lòng tham của mình. Còn nếu quý vị tham cái sự sai lầm thì quý vị không thể nào gạt bỏ được cái lòng tham. Is it clear? Because the proof is in the pudding. If you're greedy for the right things, tại vì nếu quý vị tham lam những cái đồ đúng thì từ từ quý vị sẽ đi tới gần cái giải thoát. You're greedy for the proper things, right things. You are able to free yourself, getting closer and closer to free yourself, okay, and open your wisdom. Tham đúng thì từ từ quý vị sẽ tới gần cái sự giải thoát của cái lòng tham của mình. Okay? And that is the name of Anuttara Samyak Sambodhi. Going back to slide 580. Trở về lại cái tấm 580. Đó là ý nghĩa của chữ A Nậu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề. That's exactly the meaning of that. This is what's beautiful about the Buddha Dharma. It says, you all should be greedy for something called Anuttara Samyak Sambodhi. All of you. Đức Phật giảng như vậy đó. Rất rõ ràng. Đức Phật nói rằng tất cả quý vị phải biết tham. You should be greedy for this. That's what the Buddha says. Is that clear? He says, it's something called Anuttara Samyak Sambodhi. Đức Phật nói quý vị phải nên tham lam với cái này. Okay? So, explaining the name of this Anuttara Samyak Sambodhi. Thầy giảng cho quý vị nghe cái ý nghĩa của A Nậu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề. First of all, when you explain Anuttara Samyak Sambodhi, you're explaining from the reverse. Nếu quý vị giảng cái chữ A Nậu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề, quý vị giảng từ ngược lại của nó. So far so good? Okay. You explain Sambodhi first. Quý vị giảng nghĩa cái chữ Tam Bồ Đề là cái gì?
Okay? Sambodhi means proper enlightenment. Okay? Tam Bồ Đề có nghĩa là chánh giác, chân tuệ. That's right. Okay? Proper enlightenment. What does it mean? This is the proper level of understanding. This is a proper knowledge. Cái này là cái sự, cái trí huệ nó chính, cái trí huệ nó đúng đắn. Okay? Meaning that this knowledge, these people, when you obtain Sambodhi, khi quý vị đắc được cái tam Bồ đề đó, thì quý vị có một cái loại hiểu biết nó đúng. Meaning that you acquire a certain understanding that is proper. Có nghĩa là quý vị hiểu đúng. Proper understanding. Chân trịa. Okay? Chánh giải có nghĩa là mình hiểu đúng. Okay? What do you understand that's proper? When you cultivate, this is a direction of cultivation. Bởi cái chữ này nó hay dễ sợ. Tại nó diễn tả, nó mô tả là cái đường lối, cái quá trình của tu hành. This is the pathway towards Buddhahood. Nó chỉ con đường mà quý vị phải cần đi để mà tới được cái Phật quả. It shows you the journey to Buddhahood. Nó cho quý vị thấy con đường tới Phật quả là gì. The first most important path that you need to attain is Sambodhi. Một cái quá trình quan trọng nhất trong con đường tới Phật quả là Tam Bồ Đề. Because at that point in time, the Chan school calls it as ninth Samadhi. Cái Phật Thiền Tông đó, ngoài cái Tam Bồ Đề gọi là cửu định. Because at that point in time, lúc tới đó, you realize that you're able to see that there's no self. You empty yourself. Tới cái cửu định đó, cái Tam Bồ Đề, quý vị sẽ không còn thấy cái ngã nữa. Okay? You see that the self, there is no self. Quý vị thấy được, không còn vô ngã. Therefore, what does it mean? It means at that point in time, you no longer are greedy. Thì lúc đó, quý vị sẽ không còn tham nữa. You're able to let go of anything. Lúc đó quý vị có thể xả được hết tất cả. Yes, ninth Samadhi. Okay? You are able to let go of the ego. There's nothing. You don't feel there's nothing left to be greedy for. Thành cái trình độ mà Tam Bồ Đề, cái cửu định đó, quý vị không còn thấy một cái gì, cái ngã gì mà xứng đáng để mình cần tham lam nữa. There's no need to be greedy with that self. Think about it. Everything you do right now is for the sake of yourself. Tất cả cái vị đang làm bây giờ là cái vị làm để phục vụ cho bản ngã của mình. That's precisely what I was trying to ferret out of you. Everything you do is to serve your ego, yourself. Okay? Những người phàm phu đều, tất cả việc quý vị làm đều để phục vụ cho bản ngã mình. When you reach Sambodhi, khi mà quý vị đắc được cái Tam Bồ Đề, là quý vị không còn tham lam như chính mình. You are no longer greedy for yourself. Không còn tham lam cho chính mình nữa. That's very important. Okay? That's a big step forward. Đó là một cái bước rất là quan trọng. So far, so good? So, and don't let me go away from this slide until I tell you what it really means. Okay? Okay. Is it clear? Sambodhi is a very important step. Cái chánh pháp nó rất là quan trọng. Cái chánh giác nó rất quan trọng. Tại vì cho quý vị thấy rằng mình không cần tham lam gì cho mình nữa. That's the most significant milestone when you practice Chan or you practice any kind of spiritual practice. Thành đối với Phật giảng rằng quý vị tu thiền hoặc tu bất cứ cái tu luyện gì, thì cái bước đầu tiên quan trọng nhất, cái quá trình quan trọng nhất là phải tới cái không còn tham lam của cho chính mình, cái gọi là tam Bồ Đề.
Okay? He sees there's no self to be greedy. Người này không thấy cái ngã có gì ngã xứng đáng cho ngã. However, he's not free from the desire to obtain the Buddha fruition yet. He's not. Let me clarify for you. Okay? Even though he sees, I'm no big deal. But he said, I may be no big deal, but the Buddhahood is a big deal. He still sees that. Is it clear? Okay? Thì vì thấy không? Cái chuyện tam bồ đề nó quan trọng ở chỗ mặc dầu người ta thấy rằng người ta không có gì để tham lam nữa, nhưng đều họ vẫn còn tham lam với Phật quả. Okay? There's a big difference. He sees you are empty, but there's something called Buddhahood. What is beyond you? Okay? It's still worth shooting for. That's a big difference. Cái người chánh pháp, chánh giác này, người ta thấy mặc dù mình là ngã, cái ngã mình nó không rồi, nhưng đều cái Phật quả họ vẫn nghĩ là vẫn tuyệt vời. Is it clear? So far so good. The next level is called Samyak, cái trình độ thứ nhì. Of the journey, the second milestone of the journey to that place, that goal is called Samyak. Cái trình độ thứ nhì trong cái quá trình tới Phật quả đó tên là Tam Miệu. Okay, what does Samyak means? It means Samyak is Sanskrit. It means proper and equal. Cái Tam Miệu là cái chữ danh từ Phạn, có nghĩa là chánh đẳng. Okay? Chánh đẳng. Proper and equal. Okay. Proper means what? Proper means that you're going the right direction. This is still the proper direction, the proper understanding. Chánh có nghĩa là cái vị hiểu đúng, con đường đúng, be on the right tracks. Okay? And equal nghĩa là gì? Cái đẳng nghĩa là gì? You are able, this is a level of enlightenment. Cái này, proper and equal, is actually can be translated as, okay, could be equal to enlightenment. Okay. Okay. Samyak could be summarized as enlightenment. You reach a level of what we call enlightenment. Thì Tam Miệu, quý vị có thể gọi nó, dịch nó ra gọi là giác ngộ này. All the technical words, that's all it boils down to. You're enlightened. Yes. Okay, so here the difference between 10th ground Bodhisattva and Buddha. With these terms, would be lacking 10th ground Bodhisattva is lacking Anatara. Hang on, I'm coming to that. Okay. What does it mean enlightened? Enlightened here meaning that you are able to see true emptiness. Can see. I'm adding now all these things because I'm looking at all you confused people. I need to clarify for you. Okay? Because you keep on asking stupid questions. That's why I need to clarify for you. Can see. Okay? True emptiness. You see, this is the difference here between Sambodhi and Samyak. Sambodhi says you're empty. The self is empty, but it's not true self yet. When you go to Samyak, you reach the true self, which is true emptiness. That's a big difference. Thầy giảng quý vị một cách khác để cho quý vị, những cái người mê muội như quý vị, nhất quả ngân ngồi sau đó, ok, và thiền bữa nào nó ngồi nó giác ngộ. Tại sao? Tại cái chánh giác á, của cái chánh giác á,
là của người A-la-hán, chỉ là thấy cái ngã mình nó không thôi, không còn cái ngã nữa, không cần cần tham lam cho ngã mình nữa. Đều cái người Bồ Tát gọi là chánh đẳng, thì cái người đó giác ngộ rồi, người ta thấy rằng ta thấy được cái ngã mình không những là không nữa, mà thấy được cái chân ngã, gọi là chân không phải là chỉ là không thôi. Cái sự khác biệt giữa người thanh văn á là thấy được cái không, cái người Bồ Tát á, thấy được cái chân không, thêm chữ cái chân nữa là sự khác biệt. So you see the big difference between the Sambodhi and Samyak. Sambodhi is the level of the ninth samadhi. Okay. Okay, so the ninth level samadhi, okay, which is Sambodhi, okay, you are able to see the empty self, cái cửu định đó, mà mình đang dạy trong cái thiền tông, cái trường thiền của mình đó, mình đang dạy về cái cửu định đó. For example, our school, our Saturday session is designed to help you reach the ninth level samadhi. Cái thiền buổi sáng thứ bảy mình dạy đó để giúp quý vị đắc được cái cửu định này. Cái cửu định này gọi là cái ngã nó không, mình chỉ thấy được cái ngã nó. You are able to see, you empty the self. Okay, that's a ninth level of samadhi. Okay, and beyond that, you need to be able to see you're not, you maybe there's no self. Okay, but however, you haven't seen what is called the true self yet. That is the difference between a ninth level of samadhi and the enlightened people. Đó sự khác biệt giữa cái người mà đắc được cửu định, người A-la-hán hoặc là Bích Chi Phật đã đắc được cửu định rồi, người ta thấy được cái ngã là không, thì vẫn chưa thấy được chân không. Is that clear? So Samyak is that you can see the true emptiness. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It is way beyond all of you. Thực ra cái này nó còn cao hơn quý vị có thể mường tượng được. Nhưng để thầy giảng trước, but I need to explain it to you. Okay? So far so good? There's a lot to be learned in Mahayana, in a Chan school. The Chan school enables you to go beyond. Let me clarify for you. I may say that the Chan who you're teaching stops at 9 level samadhi. Actually, it paves the way for you to go all the way to Samyak as well. Thực thật cái thiền mà chúng ta đang luyện đây đó, ở cái chùa này là mình nói một cách khiêm tốn, mình chỉ ngừng lại ở cái cửu định thôi. Thiệt ra nó đang dọn đường để cái vị đi tiếp tới cái giác ngộ đó. Cái đó là cái thiền tông đó. This is the nature of Chan. You cannot teach Chan unless it has to pave the way for all the way to Anuttara Samyak Sambodhi. Cái thiền tông nó choảng đường cho cái vị để tuốt luôn cái A Nậu Đa La Tam Miệt Tam Bồ Đề. Okay? So far so good? Okay. The reason, by the way, we say that Chan school we stop at 9th level samadhi because no one ever complained to me, why is it so low yet? I'm waiting for the next person to tell me, Master, but that's too low for me. I said, okay. Then let's go to Samyak. Then go to Samyak. Lý do, you see, thầy trước giờ, this has been four years now. I always said 6 years, the last 6-7 years. I've been teaching Chan for 6-7 years now, 7 years. And I always said, I will teach you until the 9th level of samadhi. And no one ever complained to me yet. 7 năm vừa rồi thầy dạy cái thiền này. Thầy nói, cái thiền này chúng tôi thì đem quý vị tới cái cửu định thôi. Mà chưa bao giờ ai than phiền với thầy hết. For 7 years now, this is why I'm so disappointed. Là 7 năm trời, thầy thất vọng với vị, thầy tưởng tượng. Can you imagine, every Saturday, every day I come to Chan school, I look at you, and no one ever complained. Không ai bao giờ than phiền hết. Now you know the truth. Okay? Chưa ai than phiền nó, thầy ơi, thầy sao mà thầy dạy thấp quá. No one ever complained to me and said, Master, your level is too low. You see? I'm waiting for the first person to tell me when it's too low that I switch it to Samyak Chan school. Thầy đứng đợi, chừng nào có người than phiền là cửu định thấp quá, thì thầy sẽ bắt đầu dạy cái tam miều thiền. Okay? I'm challenging you. Nói cách khác, thầy đang thức thách
quý vị đó. For 7 years, no one ever complained. 7 năm trời không ai than phiền hết. You see? Anybody ever get to ninth level samadhi? Yes, they have, but they still don't think they don't think they don't believe it. Got there and didn't believe it. I don't believe it. But that's okay. That's why I don't complain. You complain, you don't believe it's the same to me. Okay? I don't care you believe or not. Doesn't matter to me. Okay? Any other question? Bởi thầy dạy đã 7 năm trời rồi. Thầy nói như Kim Điền này còn thầy chỉ dạy cửu định thôi. Cửu định là cửu định A La Hán, là cái định lực của A La Hán của Bích Chi Phật đó. Cửu định thôi con ơi. Mà Kim Điền là 4 năm trời, Kim Điền không bao giờ than phiền hết. Tại là thầy tỉnh bơ thầy nói. Thiệt ra không phải 4 năm trời mà 7 năm trời là thầy dạy thiền đó. Chứ bây giờ ai than phiền, tại cửu định là thấp quá. Thầy đang đợi người nào mà than phiền cửu định nó thấp quá, thầy xếp thiền thầy thấp quá này, thầy dạy mới có cửu định à, tôi là ngon hơn thầy nhiều. Thì đó thầy sẽ đổi cái lớp thành là cái lớp gọi là 8 miệu thiền tông, sẽ để dẫn tới cái giác ngộ luôn. Ok, để cái khổ là chưa ai than phiền tại trình độ còn thấp quá. Ok, có người hỏi vậy bùa chưa ai tới cửu định sao? Tôi nói tới rồi chứ. Như là tại sao tới rồi mà nó không tin nó tới, thành nó không tin ráng mà chịu. Tin không tin là vấn đề của quý vị. Okay. So remember, if you don't believe it, it's your problem, not mine. I have nothing to do with it. Cái người không tin là chuyện của họ. Ok, cái gì tin không tin là chuyện của quý vị, không phải chuyện của thầy. Okay, thành ra vì không tin nên họ không bao giờ than phiền. This is because these non-believers don't believe. That's why should I bother to go any further? Okay? Trái em Kim Điền, nó không tin mình khỏe. Mình tà được. Nó dạy gì mà mệt chi cho mệt. Why should you work harder since you don't believe it? What's the point? Tôi đây routine. 人家不相信是不相信啊，不必那么功劳啊。Okay, any questions? So you see, at Samyak, going back to slide 580, trở lại cái tấm 580. If you get to the level of Samyak, khi quý vị tới. So again, you first have to reach the first mount of Sambodhi. Nhắc lại, quý vị phải tới cái tam bồ đề trước. You continue working, then you reach Samyak. Tới tam bồ đề trước rồi đó, quý vị tu tiếp sẽ tới cái tam miệu. Between Samyak and Sambodhi is a long way. Từ tam bồ đề tam miệu rất là xa. It's much harder than to go from where you are to Sambodhi. Từ cái chỗ quý vị mà tới tam bồ đề nó dễ lắm. So sánh đó, là còn từ tam bồ đề tới tam miệu nó khó rất nhiều, khó hơn nhiều lắm. Much harder, much harder. Comparatively speaking, okay? Nói cho quý vị biết. Okay? All right. And beyond proper and equal, beyond Samyak, sau khi qua cái tam miệu rồi á, then you reach something called Anuttara. It's unsurpassed. Okay. Tới cái Anau Đa La rồi á, thì lúc đó mới gọi là vô thượng. Unsurpassed meaning that you can this is it. This is the whole ball of wax. What is unsurpassed? Tại sao gọi là vô thượng? Why is it called unsurpassed? Why is it unsurpassed? It is unsurpassed because there's nothing higher. There's nothing more worthwhile. Nó vô thượng có nghĩa là không có cái gì mà nó hơn nó được. Không có cái gì mà nó quý báu hơn nữa. What is meant by there is nothing more precious
Không có gì quý hơn nghĩa là sao? What does it mean? Chinese people. Come on. Mấy người Tàu. 对对，中国人呢，中国人，有什么解释 ？Nothing more precious, không có gì nó quý hơn hết. Sự 怎么样？ Why are you looking at me? You should give me an answer. Sự 怎么样？ Không có gì quý hơn nghĩa là sao? Người Tàu. All you Chinese people, come on. I give you Chinese people a chance. Có ngân, người Tàu. Không có gì quý báu hơn. Nghĩa là sao? Vô thường đó. Đa la nghĩa là vô thường. Vô thường nghĩa là không có gì quý hơn nữa. Đúng không? Không có gì quý hơn nghĩa là gì? Nghĩa là cái gì? What does it mean that there's nothing more precious? Okay, the Chinese face are all blank. Mấy người Tàu đều là mặt mờ hết, mặt ngơ ra hết. Okay, I'm give a chance to the Caucasian people. Okay, tới người da trắng. Okay, you Caucasian people, you American people. This is your chance. Texans and Swiss and Italians and Germans, all those people. Okay, here's your chance. And I next go to the Koreans. Don't worry, Koreans. You get your chance too. Yes, Caucasian people first. What is nothing more precious? What is nothing more precious? Nothing has more value. What does it mean? Okay, no, the white people are also. Nothing is worth having more. Nothing worth having more. Okay. What does it mean? So, for example, I'll give you an example. Okay. Here's what happened to the Chinese. That's why I made fun of the Chinese first, but the Chinese didn't bite. So, I have to explain the joke, the Chinese joke. Okay. Thầy muốn chọt người Hoa trước, mà người Hoa không dám hưởng ứng hết. What happened? I give you a Chinese anecdote. Okay. Tôi kể cái chuyện người Tàu cho quý vị nghe. Would you like to hear a Chinese joke? Oh yeah. The Chinese are going, you're making fun of me. Người Tàu bắt đầu thủ thế. Okay, here's what happened back then in China. Từ xưa bên Tàu. Okay, the Chinese, very practical. Người Hoa, they have a knack for the love wealth. Người Tàu thích tài sản lắm. Am I correct? Đúng không? The Vietnamese, they're crazy about wealth, but not as crazy as Chinese. Just bear with me. Okay. Người Việt chẳng hạn thích giàu, nhưng không có thích giàu một cách điên cuồng như người Hoa đó. Okay. Here's what happened. Now I prove you this story. This only happens in China, would never happen in Vietnam. Đây, cái câu chuyện này chỉ xảy ra có thể trong nước Hoa thôi, nước Trung Hoa thôi, không thể nào xảy ra ở Việt Nam được hết đó. Okay, here's what happened in China. Okay, back then, way back then. Đây là bên Tàu. This cannot happen in Korea either. I'm very sure of that. Only Chinese is crazy about wealth. No. Back then, way back then, there's no money. Hồi xưa không có tiền, right? There's no money back then. Cái thời bên Trung Hoa mà chưa có tiền. Okay, so your wealth is symbolized by the things you have. Thành cái tiền, cái tài sản, cái của cải này nó rồi bằng cái gì mình có. Your possessions, cái tài sản mình có gì đó trong này. So back then in the empire, Chinese empire, trong cái I didn't want to explain this but today because the Chinese are so unimpressed. I'm trying to explain things for them. Okay. Ngày nay anh với thầy cũng giảng chuyện này đâu. Tại vì ngày hôm nay mấy người Hoa có vẻ khinh thường cái vô thường, cái vô thường A Nậu Đa La Tâm, Diệu Tam Bồ Đề, thành thầy phải giảng cho người ta biết, để ta hiểu được cái vô thường là cái gì. So I need to explain this so that the Chinese people understand what unsurpassed mean. Okay, and since you Americans might learn from that as well. Okay.
Okay, because Chinese and Americans are the worst, are the most arrogant people right now in the world. So that's why. Anyway, and now the Koreans are coming up very quickly. Okay. He's not impressed. You really aren't impressed, are you? Okay, let me tell you what. So back then is no money. Hồi đó, hồi xưa đó, không có tiền. So now easy. You can say, are you a trillionaire? Okay. Are you a billionaire? Are you a millionaire? Right? No trillionaire yet. So everyone is trying to become a trillionaire nowadays. Okay. Yeah, they are. Trust me. People are counting their fortune. Okay. So back then, in this Chinese Empire, hồi xưa đó, trong cái đế quốc của người Hoa đó, there was a Chinese official that is so rich. Hồi đó có một cái vị quan người Hoa giàu như vậy. He's even richer than the king. Giàu hơn hoàng, much richer than the emperor. Giàu hơn là hoàng đế nữa. Giàu hơn xa. He has so much more money than the emperor himself. Còn nhiều của cải hơn là hoàng đế nữa. Can you imagine that? So what does he do? He has a problem. He cannot tell people he's richer than the emperor. Cái vấn đề ông ấy, see, Ginny can appreciate it. When you're rich, you can't tell people you're richer than someone else. Isn't that terrible? Think about it. Quý vị tưởng tượng như coi, mình giàu đến độ, mình giàu mà nứt mũi luôn, mà không thể nào nói cho ai biết được hết đó. Nó khổ tâm vậy. It's so terrible. If you're rich, you can't even tell people you're the richest person in the world. Why? Because the emperor would not like it. If the emperor finds out that you're richer than he will kill you. Okay? Because the emperor feels he's unsurpassed. Tại sao? Tại nếu mà hoàng đế mà nghĩ rằng mà quý vị mà giàu hơn ông sẽ xử tử quý vị ngay lập tức. Tại sao? Hoàng đế cứ nghĩ mình là vô thượng. Remember, emperor it means that I'm unsurpassed. Nghe không? Cái hoàng đế có nghĩa là mình là vô thượng. You see, this is 对不对？皇帝是我是不上的，对不对？钱跟权是无上的，是皇帝的，thành cái người hoàng đế đó, vô thượng về tiền, vô thượng về quyền luôn nữa. Okay, so far so good. See, you Caucasians don't get it yet. You know the emperors are unsurpassed in wealth and in power as well. That's why they are the emperor. Okay. This is back then is more powerful than today. American presidents or American, they're not powerful. They're not rich nor they are the most powerful either. They're not nothing compared to the Chinese emperors. This is why the Americans don't get it. Bởi vì cái thời buổi này cái tổng thống người Mỹ vừa thua không thể nào gọi là vô thượng về tiền, vô thượng về quyền nữa. Okay? They're not. Your presidents are not unsurpassed. Correct? The Chinese emperors are unsurpassed. That's why back then, this guy here, this official, he's so much richer than the emperor. Look at the emperor and say, you're nothing. I'm much wealthier than you are. Nhưng hồi đó cái ông quan này, ông nói là tôi giàu hơn hoàng đế nhiều, giàu hơn nhiều dễ sợ lắm. So, one day, his friends come over. He has over another friend who is very, very wealthy. Bữa khi có một người bạn tới thăm ông, một người bạn giàu như sao. He's known to be wealthy. So this great official, he says, come and visit and show my and let me show you my prize collection. Ông này vẫn tới, mình kêu người bạn vào cho khoe cái tài sản mình. So what happened back then is san hữu. So English is what? San hữu. You Chinese people, what is san hữu in English? Right? The san hữu. No, orange color, right? San hữu, right?
cái san hô đó. Corals. Thank you very much. See, one Chinese people know what I'm talking about. I'm glad. Okay. The corals back then are the most precious things. Okay. Yeah. Corals. Okay. So back then, yeah. So this guy would show up, say, you see this coral thing? He has this necklace made of corals. Ông tới ông khoe một cái chuỗi bằng san hô. His friend says, I have something bigger. Người bạn nói, cái gì đó là nhỏ quá. So he says, really? But you haven't seen let me show you. Nó nói, đợi. Xong he told his people to bring out another bigger necklace of corals. Kêu cái người nhà ra đem ra một cái chuỗi san hô lớn hơn, đẹp hơn nữa. My friend said, yeah, it's very nice, but mine is even better than this. So the official says, you wait. Thằng người kia mới nói là so he brought out another necklace. Cái ông mới đem ra một cái san hô, một cái chuỗi san hô khác, nó còn đẹp hơn nữa. His friend said, wow, I never seen anything like this before. Người bạn mới nói là tôi chưa bao giờ thấy cái nào mà đẹp hơn như vậy hết. Guess what he does? So the great official proudly says, this is nothing. Cái ông người giàu nhất, ông mới nói, cái này vẫn nhầm gì đâu. So he took the coral necklace and he smashed it. Lấy cái chuỗi san hô đẹp nhất đó, đánh cho nó nát luôn. It's nothing to him. He has a lot more. Okay? So what does the story tell you? Kể cái gì, câu chuyện này cái vị thấy sao? Huh? No, it's still something, whatever you have, it's still something more precious than that. Nói cách khác, vô thượng có nghĩa là sao? Nếu quý vị có cái gì đó, sẽ có cái khác nó tốt hơn, nó cao hơn mình. Okay? So unsurpassed here means that nothing can surpass it. So what does it tell you? Nghĩa là sao? My story should help you understand what's unsurpassed right now. What's unsurpassed? Yes. Tức là cái nguồn mà sinh ra các cái đó, cái người kia ta tới cái nguồn mà đẻ ra các vật đó. So the Vietnamese now has a clever solution. It says, let me go to the source and the source of the san hô, of corals, and get it. And then no one can surpass me. Người Việt Nam mà khôn lắm, nói là về tôi tới cái chỗ mà nó sinh, nó sản xuất ra tất cả những cái san hô này, thì cái đó không ai hơn tôi hết. Yes. Cái nguồn mà sinh ra dạng pháp. He says the source of all the dharmas. See, he cheats. He always goes back to all these concepts. Cái ông này chuyên môn ông dùng mấy cái danh từ lớn không? The source of all the dharmas. Too clever. The Vietnamese are too clever. You can't trust them. Mấy người Việt Nam mà khôn quá, không thể nào tin tưởng họ được. Okay? What is unsurpassed? If you go to a source, okay, then it's still another source. But he's very smart. He says, the source of all the dharma. Sao ông này ông khôn lắm. Nếu quý vị tới cái gốc á, như thầy giảng thôi thì vẫn còn thua, tại vì có cái gốc khác nó có thể hơn nữa. Còn nếu là cái gốc của tất cả những cái pháp, khôn như vậy đó. Too smart. Nó khôn quá, mất vui hết. But he's close. Để đúng. Why? What? He's close, but he's not quite there yet. He's clever, but he's not that clever yet. This is why he doesn't understand Anuttara Samyak Sambodhi. Cái người á, so that proves to me he's not a Samyak yet. Okay, for sure.
because he don't understand yet. Okay, never mind. That's just professional stuff. Yes? If you go from the bottom up, then the Anutara is Buddha. Yeah, it's the Buddha. It's the Buddha. Okay? Unsurpassed is Buddhahood. Okay? But the name here shows a progression. You have to go through that progression. That's why the name is so clever. It's so beautiful, the way the Buddha uses his technical words. Okay? He's close, but he's not quite there yet. Rất là khôn, rất là khéo, nhưng mà chưa tới, vẫn chưa tới. Let me put it this way for you. Why it's unsurpassed? Because none of you gets it. Because you don't get it. Cái thầy hỏi để mà coi thử quý vị ai. This is my way of verifying that you, if any have you reached Samyak, then you understand what I'm talking about. Okay? But since you haven't reached, any of you have, no one has reached Samyak. That's why you cannot give me the answer. Cái người mà đã đắc được tam miệu đã có thể trả lời được cho thầy rồi. Cái người chưa đắc tam miệu không thể nào trả lời cho thầy được. So I'm wondering whether I should keep it for myself, or if I explain it to you, then the next people would then can easily cheat as well. Maybe I shouldn't explain it to you. Chắc thầy nên giảng cái vị nghe cái vô thường này. Tại nên giảng xong là trong tương lai người ta sẽ làm bộ làm tịch trả lời đúng mà mặc dù chưa tới tam miệu. That's okay. I explained to you today. I come up with different tests next time. I have a lot of tests. I don't need this test. Okay, thầy sẽ giảng cái gì nghe. This is what it means unsurpassed. It means that you are everything. You are everything. That's why you are unsurpassed. Vô thường có nghĩa là quý vị là tất cả, mới gọi là vô thường được. You get it? If you are not everything, you can still be surpassed. Does it make sense? Almost. I see. That's someone who even hasn't reached Sambodhi yet. That's why it says almost. I'm almost there. I am almost there. You got it? You everything. That's the concept. That's why you can't get it. Cái vô thường có nghĩa là cái vị là tất cả. I'm faced with blank stares. Chẳng vậy sao? Maybe you wake up, ngồi in and see if she can give me a blank stare as well. Khoảng Ngân. See, she's ignoring me now. Quay tát một cái con. Quay cái tát. Unsurpassed means that you are everything. Because if you're not the totality, you still can be surpassed. Is it clear? Okay. Vô thường có nghĩa là quý vị là tất cả. Một khi quý vị là tất cả rồi thì không có gì có thể hơn quý vị được nữa. Everything is contained within you. That's why you're unsurpassed. There's no more production. Cái nguồn gốc của tất cả các pháp là coi vẫn còn cái sanh. Vẫn chưa phải là vô thường. Okay, gần rồi. Okay, you got it? You are everything. That's why you're unsurpassed. Meaning what? Có nghĩa là sao? This is very hard for you to conceive of. There's nothing that's not the Buddha. Có nghĩa là không có gì mà không phải là Phật hết. That's why there's some concept called Dharma body. Bởi vì có cái quan niệm tên là Pháp thân. The Buddha has three bodies. One body is called Dharma body. Phật có ba cái thân, nhớ không? Một cái thân đó gọi là Pháp thân. The Dharma body is everything. Cái Pháp thân của Phật là tất cả. Đinh có tùng mà. Phà sân chiêu sư ý chế. Okay?
This is not a concept that ordinary people understand. Cái này là cái người phàm phu không thể nào hiểu được. Yes. Are you saying that all of our bodies are part of the Buddhism? Yes. We are like, he's like a humongous, inconceivable body that has all of us, everything, both sentient as well as insentient. Là cái pháp thân của Phật nó gồm có tất cả cái hữu tình và vô tình luôn, tất cả. By the same token, we have 100 trillion bacteria in our body. It is all part of the Buddha. They have their own lives. Yes, yes. Just like your body right now, it has some part is dying, the skin is flaking, is dying. Okay, that's part of your body. And some are new cells are being formed. That's part of your body. It's the whole thing. It's nothing is outside of it. The concept totality means everything is inside it, everything contained within it. That's why it's unsurpassed. Okay? But there are other Buddhas. All Buddhas are basically manifestations within that totality. The other Buddhas are called transformation bodies. It's not Dharma body. All Buddhas share the same Dharma body, and then they have transformation bodies within that. All Buddhas share the same Dharma body. That's right. Tất cả Phật đều có cùng một cái pháp thân. Rồi những cái vị Phật dạng như A Di Đà Phật, là Thích Ca Mâu Ni Phật, là một cái hóa thân. Hóa thân chỉ là vẫn còn trong cái phạm vi của pháp thân. So transformation body là Shakyamuni Buddha, Amitabha Buddha, Medicine Master Buddha, all these many different Buddhas are basically contained within a Dharma body. Okay? It's a concept that's beyond the ordinary people's understanding. Quý vị không thể tưởng tượng. You cannot possibly imagine it. That's all. There's no way for you to conceive of it. That's why the Buddhism is a term called inconceivable. There's no way for you to comprehend. Okay? You have to get to the level called Samyak before you can understand. Quý vị, bởi vậy trong cái Phật pháp mình có cái danh từ tên là bất khả tư nghị. Tại vì quý vị không thể nào tưởng tượng được, không thể nào hiểu được, mới gọi là bất khả tư nghị. Muốn tới bất khả tư nghị quý vị phải tới cái tam miểu mới gọi là bất khả tư nghị, mới thấy được cái bất khả tư nghị. You cannot possibly see the inconceivable until you get the Samyak. Is that clear? Bất khả tư nghị, inconceivable. Okay? There's no way for you to conceive of it. Okay? That's why it's called Samyak. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì không? Concept gì? Đó không phải là vô thượng, nó không có liên quan đến vô phượng hết. Chứ phải là vô thượng. He says he read somewhere in a mode of dust, a tiny particle of dust that you can't even see. It is there are countless Buddhas. Is that the same concept? I said it has nothing to do with unsurpassed. It only has to do with the granularity of your perception. Okay. Cái hằng hà sa số vô Phật trong một cái vi trần đó chỉ là giảng gì cho quý vị thấy cái sự vi tế của cái ý thức đó. Nó là vi tế Ấn Độ như vậy, mà nó không bị hạn chế bằng cái giác quan của quý vị. Giác quan quý vị không thể nào thấy được. Your sense organs are incapable of conceiving of it. That's why the granular is much more refined and you are able to perceive. Or scientific instruments are able to perceive. It's impossible. Okay? All right. So in conclusion, nói tóm tắt lại. For today, Anuttara Samyak Sambodhi, nói tóm lại cho quý vị nghe. A Nậu Đa La Tam Miệt Tam Bồ Đề. Nghĩa là gì?
It says that, let me go through the process again for you. Anuttara Samyak Sambodhi, first of all, is a very desirable, the most worthwhile thing, the worthwhile achievement you can have. Anuttara Tam Miệu Tam Bồ Đề là một cái gì mà cao quý nhất mà quý vị có thể đạt được. There's nothing better than that, nothing more precious than that. That's why it's unsurpassed. Okay? Tam Miệu Tam Bồ Đề là không gì quý hơn, tại vì nó mới gọi là vô thượng. Vô thượng là không có cái gì nó có thể quý hơn được hết. Okay? And the name here shows you progression. Cái tên này rất hay, tại vì cái danh từ này cho quý vị thấy cái quá trình quý vị phải tu. You have to go through something called proper enlightenment. Cái đầu phải qua giai đoạn đầu tiên, cái quá trình đầu tiên hết á là chánh giác, meaning ninth level samadhi, có nghĩa là cửu định. And beyond that, you need to continue for a long, long time before you reach something called samya. Rồi tới cái trình độ thứ nhì gọi là tam biểu đó, thì mới gọi là giác ngộ. That is called, the Buddhist term for that is called enlightenment. Not the enlightenment that ordinary people use out there right now. It says, I'm enlightened, enlighten me, or I have a moment of enlightenment. Okay? All the people who say they have a moment of enlightenment, or they feel enlightened, or they understand enlightenment, then all those people do not know what enlightenment is. That's for sure. Nên tất cả những cái vị nghe, những cái người trong thế gian mà nói tôi đã giác ngộ rồi, tôi là người tôi giác ngộ được rồi đó, thì những người dùng danh từ giác ngộ đó là những người chưa phải giác ngộ. Is it clear? It's very clear for us Buddhists. For us Buddhists, when we hear people say I'm enlightened or and so on, then we know these people are not enlightened. Những cái người Phật giáo mà bị hiểu, mình nghe những người khác nói tôi đã giác ngộ rồi, tôi là người giác ngộ rồi, thì mình biết là những người đó chưa phải là giác ngộ. Right away we know these people should be discredited. They're not enlightened. For sure. Okay? Because enlightened people would never declare themselves to be enlightened. Tại sao? Những cái người mà giác ngộ rồi không bao giờ từ hô hào mình là giác ngộ. Never. Không bao giờ hết. Why? Because tại sao những cái người mà giác ngộ rồi không bao giờ gọi mình là giác ngộ, xưng hô mình là giác ngộ? Because they've seen true emptiness. Họ thấy được cái chân không này. They would never talk like that. Those people who've seen true emptiness would never talk like that. I've never heard of a patriarch or a enlightened sage who says I'm enlightened. Tại thầy chưa bao giờ nghe một cái vị tổ sư hoặc cái vị mà giác ngộ, đấng giác ngộ mà nói là tôi đã giác ngộ rồi. Chưa bao giờ hết. Throughout the history of Buddhism, never, ever. Chưa bao giờ hết. Okay? All right. Any questions? Okay, so it says unsurpassed, proper and equal, proper enlightenment is called, is the technical word for the Buddha fruition. Thành cái Phật quả gọi là Anuttara Tam Miệu Tam Bồ Đề. You got that? So far so good? So what does it mean to you? Cái nghĩa là sao? I remember the question I asked you to ask me. I'm going to go to the answer into that area right now so that you don't have to remind me. Okay? What does it mean to you? Có nghĩa là sao? It's a very long word, but what does it mean to you? Có nghĩa là sao? Đối với quý vị nghĩa là sao? Bây giờ biết cái tên gọi là Anuttara Tam Miệu Tam Bồ Đề thì làm gì? Thì có gì mà ghê gớm không? Cái gì? What does it mean? The key word here, okay? The key word here is Anuttara. Thì hôm nay thầy giảng cái phương diện của cái vô thượng. I spent a lot of time explaining to you unsurpassed today. Ngày hôm nay, okay? Bỏ thời giờ như vậy để làm gì? What for? It says that you are totally endowed with everything already. Có nghĩa là quý vị đã có sẵn hết tất cả. Yes, Eugenie, I know. You don't believe it, but you know, this is why, precisely why you're still confused. Để nói như vậy,
Thầy nói quý vị, even you, even her. Look at her. She has it too. Ngay cái bà mà già khù này cũng là có nữa. Including a kid making a lot of noise back there. He has it too. Cái thằng nhóc mà nó he has it too. Yes. He has it. Thằng nhóc nó là ồn đó. Cái sau nó cũng có nữa. That's why you don't touch him. He's a Buddha already. He's going to be a Buddha too. You touch him now in the future, he says, I remember when you were mean to me. You see? He has it. You have it. Even he has it. Yeah, he has it too. Not funny. Yeah, he has no sense of humor. But he has it too, even though he has no sense of humor. Okay? You all have it. That's why it's called unsurpassed. You all have it too. Nói quý vị nghe. Nó vô thường because it's unsurpassed, because you are endowed with it already. Nó vô thường tại vì quý vị đã sẵn có rồi. Nó tuyệt vời như vậy đó. Quý vị không cần kiếm ở đâu hết. You don't need to go anywhere else to look for it. Because you have it already. Cái đặc biệt đó, this is the different, the distinctive characteristic of the Buddha's wisdom. The ultimate Buddhist wisdom is that you have it already. You just don't know what you have. That's all. Cái này cái đặc sắc của cái sự trí huệ của Phật giáo mình đó, là mình nói là quý vị đó có rồi, không cần, mà tại quý vị không biết thôi. Yes. Isn't it wonderful? That's why we cannot afford to look down upon you, even though how bad you are. Mình không thể là khinh thường ai được. You cannot afford to look down on anyone because they have it already. Okay? There's a woman in my heart. How do you tap into it? This is why I'm spending time to explain to you now. First of all, you have to realize the Buddha, when he became a Buddha, he says, oh my God, you too are a Buddha. You just don't realize it. That's all. That's all you do. You're just a Buddha like I am. Unlike you, unlike us, the Buddha looks at us as we are Buddhas already. Phật nó khác mình chỗ đó thôi. Phật nhìn mình là Phật. We look at ourselves as no Buddhas, right? Agree? Raise your hand. Anyone sees you are not a Buddha? Ai tự coi mình không phải là Phật? Hey, Gojit! Are you a Buddha yet? Con nghĩ con là Phật chưa? Giơ tay nếu mình không nghĩ mình là Phật. You see? Raise your hand. You see, everyone should your hands will be raised. Because you don't see yourself as a Buddha. But the Buddha sees you, you are a Buddha. Cái khác biệt thì mình Phật vậy đó. Phật nói là quý vị là Phật rồi. Quý vị sẽ thành Phật. He says, you. Yes, Ginny. Cái cô đại hàng này không tin tưởng. She lacks self-confidence. That's all. Okay? The Buddha says, you should not lack self-confidence. You are. And you are able to, and you will become a Buddha. This is a difference in Buddhist teaching. Cái này nó khác biệt giữa cái giáo lý Phật giáo mình. Ta nói rằng quý vị chắc chắn sẽ thành Phật. You will become a Buddha. It's not my words. That's what the Buddha says. I'm only repeating his words. Phật chỉ nói như vậy, thầy không có chế đó nghe. This is not my invention. It's not my creation. Don't blame me. If I'm wrong, it's the Buddha's fault. Nhưng ngày hôm nay thầy sai là tại vì Phật dạy thầy sai. It's not my words. It's his words. He says, you are a Buddha, Ginny. Like it or not. How come you can't recognize? See, I have a skeptical person in the audience. Cái người này không tin. She will not believe me. Even though I said the Buddha said so, she said, I don't know. Korean wisdom says that there's no such thing. You know, you have to grab the sure thing because, you know, if I have, how come I can't recognize it? Cái người đại hàng nó dễ. This is what's so disappointing about the Koreans. They don't have the faith. Cái người đại hàng nó thiếu cái lòng tin. Don't you think? No, the Buddha says himself, but she says, how come I don't see it? That means I don't believe you. Well, sort of. Huh? Right? The difference in belief and not being
Okay, I give you some credit. Okay, yeah. Fine, okay. So, giờ quý vị nghe Phật dạy như vậy là, quý vị, what happened is the Buddha says, he looks at us, he looks at all of us. Cái này, this is what's true. The Buddha looks at all of you, at us, and he says, you can become a Buddha. But it's a big difference. Cái sự khác biệt giữa Phật giáo với cái tôn giáo khác vậy đó. Phật nhìn mình nói là con sẽ thành Phật. There's no doubt in his mind. He says, you will become a Buddha. Okay? Now, in answer to the second question, để trả lời cái câu hỏi thứ nhì trước, because that's the easier question. Okay? He says, the question says, if I will become a Buddha, I'm a Buddha. How come I can't see it? Có người hỏi, nếu như thiệt sự là tôi là Phật rồi, sẽ thành Phật, tại sao tôi không thấy được? You don't feel like you're a Buddha, do you? Not right now, right? Có người cô Đại Hàn câu hỏi, nếu mà tôi trong tương lai thành Phật, tại sao bây giờ tôi không thấy mình thành Phật? Because it takes a long, long time before you become a Buddha. This is a sales pitch. Cái này là phải dụ quý vị. It's a sales pitch. Phải dụ quý vị trước, nói quý vị sẽ thành Phật. It is true, but it takes a long, long time. Quý vị sẽ thành Phật như vậy phải cần rất nhiều thời giờ. It takes a long, long time before you get there. That's all. Okay? So the next question, bởi câu hỏi thứ nhì, how do you get it? Làm sao how do you realize this unsurpassed anuttara samyak sambodhi? Thì làm sao mà quý vị, câu hỏi thứ nhì, làm sao chúng ta có thể chứng được, thực hành được cái Anodala Tam Nhiệt Tam Bồ Đề? Right? That's the next question. If I have already, since I will become a Buddha, how do I get it? Right? How can I get it quicker? That should be the question. Next question. Thì nếu như trong tương lai mình sẽ thành Phật, thì bây giờ mình làm cái gì để mà thành Phật lẹ hơn, đúng không? Okay? Right. If you already have the Buddha nature and you will become a Buddha, the quicker way to become a Buddha is what? Thành cái, nếu như quý vị biết rằng mình có Phật tánh, quý vị trong tương lai sẽ thành Phật, thì cái phương pháp nào để quý vị thành Phật sớm hơn should be your resolution. If you have already, let me become a Buddha so quicker so that I can enjoy all the wealth, all the fortune, all the fame, all the glory, all the good things. Why wait until, why settle for less? Nếu như quý vị mà biết là mình sẽ thành Phật, biết là mình có Phật tánh, mình sẽ thành Phật, trong tương lai chắc chắn sẽ thành Phật, thì tại sao không kiếm cách thành Phật sớm hơn, đúng không? Ngộ Dĩ is still unimpressed. Cái bà Quảng Ngân vẫn là không có tìm. You see, this is what happened with these women. They don't believe me. Korean women and Chinese women, they don't believe me. So the question, how do you become? Làm sao mình đắc cái Phật quả nó sớm hơn, right? The way to get there quicker is what? Huh? Xếp bằng, yeah. Cross your legs, phản tuổi. How? The way to get there is what? Uncover it, right? Yeah. Uncover what you have. Mình có rồi mình mở nó ra, right? And this is the difference between the process. In order for you to become a Buddha, to reach your biggest, to get your most precious, biggest accomplishment, để mà đắc được cái quả vị mà lớn nhất, cái chuyện mà quan trọng nhất quý vị sẽ làm trong cuộc đời này, okay? Means that you should not go anywhere else. It's already inside of you. You don't need to go outside. Understand? Nghe rõ không? Nếu quý vị muốn đắc cái Phật quả đó, thì quý vị phải hiểu rằng nếu mình đã có rồi thì tại sao mình phải chạy ra ngoài làm cái gì nữa? And this is contrary to worldly wisdom. You always go out and look for, right? You go to the temple, you go to the mountain, you go to the rivers, you go to the mine and mine it. Right? You go look for things.
You're always going outside looking for things. Whereas the Buddhist thing is that look inside. Don't look outside. Look inside. You have the treasure already. Because when you go outside, that's when you suffer. That's when you're going away from all your wealth, all your treasure. Nên quý vị thấy không? Cái Phật giáo mình, cái triết mình rất là hay. Phật dạy quý vị không cần chạy ra ngoài. Quý vị như người ta thường, ta đi ra, ta làm tiền. See, you go outside and make money. You work and make money, right? And you invest. Quý vị đầu tư, right? You buy land, you buy building. Quý vị mua nhà, mua đất để đầu tư, okay? All those are external activities. Là làm toàn chuyện ngoài đường không à, okay? Whereas you forget that you have to mind from within. Quý vị phải đầu tư trong mình nữa, không cần chạy ra ngoài. Đầu tư ra ngoài không phải là chuyện tốt nhất. You got that? Kim Điều nghe rõ không? Có hiểu không? Cái Phật giáo mình, cái phương pháp mà chánh pháp á, là chạy vào trong, không chạy ra ngoài. Let me repeat. The proper dharma is to go inside, not go outside. That's why it's called proper or orthodox dharma. Bởi vì mới gọi là chánh pháp hoặc là cái đại thừa. Okay? Cái chánh pháp á, là đi vào trong, nhìn vào trong. Okay? Không chạy ra ngoài. The proper dharma teaches you to go inside. Okay? Not go outside. So for example, what does it mean? Như vậy nghĩa là sao? When you cultivate, thành cái phương pháp tu là sao? Your method of cultivation is what? To go and dig inside. Cái phương pháp tu là chạy vào trong để mà khai thác nó. You go inside, okay, to develop inside. Developing outside is not going to do it for you. Nếu quý vị phát triển ở ngoài, for example, for you keep on hearing, recently you hear that I plan to build a Mahastupa. That's going outside. Agree? Quý vị thấy, quý vị nghe nói gần đây quý vị nghe nói thầy sẽ dự tính xây cái đại tháp. Đó vẫn là đi ra ngoài. That's not the most important part of my cultivation. Tại cái xây đại tháp đó chỉ là vẫn chạy ra ngoài, vẫn là phần quan trọng nhất của việc làm của thầy là vào trong. My most important task is still to become a Buddha. Therefore I need to go inside and dig. And công việc quan trọng thầy nhất là mình muốn thành Phật thì mình phải chạy vào trong để mình khai thác ở trong, không phải ở ngoài. Is that clear? So the proper dharma is about exploration from within. Cái chánh pháp đó, nó phải khai thác từ trong mình nó ra. You see that? So the proper dharma encourage you to look inside, not look outside. Thành cái chánh pháp nó khuyên quý vị nhìn vào trong, không được nhìn ra ngoài. Okay? So the proper teaching, okay, is for you, in other words, for you to look inside, okay, and resist going outside. Thành cái chánh pháp là khuyên quý vị nó nhìn vào trong và chặn bớt đi ra ngoài đi. Okay? You should be looking inside a lot more than outside. That's the proper dharma. Okay? There's a balance. Cuộc sống mình nó có một cái sự thăng bằng. You cannot live in society and say I look inside only. Mình thể nào sống mà nói là tôi chỉ trong xã hội tôi chỉ sống nhìn vào trong thôi. And they think you're crazy and you are crazy. Okay? Nếu quý vị nói là tôi chỉ sống ở trong nhìn vào trong thôi á, thì cái đó là quý vị là thiếu sự thăng bằng, không thể nào có sống được như vậy. There's a balance. Bây giờ có sự thăng bằng hết đó. Okay? But if you want to become closer to the Buddha, is how much more inside you're going to become. Thành ra quý vị muốn tới cái Phật quả nó càng sớm như nào thì càng phải đầu tư vào trong nhiều hơn là ở ngoài. That's all there is to it. Okay? You still need money to pay for gas to drive to the temple. Quý vị muốn tới chùa thì phải bỏ tiền xăng ra, mua tiền xăng ra để mà lái xe tới chùa, right? So you need to have enough money for the gas. Okay? Nên có sự thăng bằng. There should be a balance, right? But
ultimately, your biggest investment has to be inside. Nhưng điều chung quy á, là cái mà đầu tư lớn vốn nhất của mình phải ở trong, không phải ở ngoài. It's not. It has to be inside. Okay? In other words, okay, the big dharma is the dharma that helps you develop inside. Thành cái đại pháp là cái pháp mà nó giúp cái vị khai triển. What's inside? Your wisdom. You know what to do. Okay? Cái trong là gì? Là cái đại trí huệ của mình biết làm cái gì. You know the balance. You know exact balance. Cái đại trí huệ là mình biết cái sự thăng bằng của nó. Okay? It's inside, but it knows how to interact with the outside. Cái trí huệ ở trong nó ở trong mình, như nó biết làm sao mà nó liên lạc với bên ngoài, thì nó biết làm bao nhiêu đủ để ở vào trong lại. Okay. But let me tell you, okay, the balance is the majority is inside, not outside. Cái quan trọng là cái gốc mình ở trong, không phải ở ngoài. Okay. So for example, I give you this example. I say this in all due respect, thầy kể cho quý vị nghe. When I first learned to meditate, lúc đầu thầy học years ago, what's real popular back then, it still is today, but not as popular, prevalent back as now. But back then, the most prevalent form of meditation is mindfulness meditation. Hồi xưa lúc thầy bắt đầu tu đó, thì có cái phương pháp mà thịnh hành nhất lúc đó, cách đây 20 năm đó, là phương pháp gọi là chánh niệm. Okay? All the meditation literature you find out in a bookstore. There's no internet back then. Hồi đó chưa có mạng, chưa có internet. Thành ra muốn học, muốn sách thì muốn học thiền phải kiếm sách. Okay? So you want to learn about meditation, you have to go to the bookstore and buy some meditation books. Thầy muốn phải tới vào tìm sách mà mua cái sách về thiền. Okay? Tất cả những sách trong thiền, you go to this bookstore, is all the books are on mindfulness meditation. Tất cả các sách đều là về cái chánh niệm ấy. All of them. Why? Because it's popular. That's what everyone wanted. Ai cũng muốn đọc về chánh niệm, ai muốn hiểu về chánh niệm ấy. So you have a monk authors, you have lay people authors, you have men authors, you have women authors, you have psychologist authors, you have celebrity authors. And quý vị biết không, đọc sách đó là sách của thầy, của mấy cái vị xuất gia này, có mấy cái vị tại gia này, có vị người đàn ông này, có người đàn bà này, có vị gọi là thầy mấy người tâm lý học này, có mấy người tài tử minh tinh là biên. So you have all sorts of authors explaining about mindfulness meditation. Tất cả ai cũng biết. Nowadays, you have the Tibetans who are more popular, but they don't publish many books. Thời buổi nay, chẳng hạn cái thời đại này ấy, thì bên Tây Tạng họ nổi tiếng, nó thịnh hành, nhưng để họ không biên nhiều sách. Okay. They're not as prevalent as mindfulness, as a practice, mindfulness. They do, but it's just a lot of things, but not the kind of popularity that mindfulness meditation was back then. Thành ra thầy đại khái thầy nói cái thời đó học chánh niệm. So I read so many of these books. Thầy đọc biết bao nhiêu sách về chánh niệm. And I remember books after books. You have authors who practice meditation for 10-20 years. Hồi đó có những cái vị người ta tu luyện thiền 10 năm, 20 năm. And then they wrote a book on meditation. They say, I understand after 10 years, 20 years meditation, I know what mindfulness meditation is. Monks and nuns and lay people as well. Hồi đó thầy đọc sách mà mấy thầy, mấy cô hoặc là mấy người tại gia đó, là tu 10 năm, 20 năm, ta nói nghiên cứu ở cái chánh niệm tôi hiểu rồi. Thành ra tôi phải biên sách để giảng cái người nghe. So I need to teach you. I need to write this book to teach you. Many monks did that. Okay? Many senior monks did that. Rất nhiều vị hòa thượng tọa biên sách giảng về chánh niệm. Okay? And I read book after book after book. Thầy đọc biết bao nhiêu sách rồi. And now I look back. Okay. Bây giờ thầy nhìn lại. And I realized that
That's why I spend the time to explain to you the concept of unsurpassed. Ngày hôm nay thầy giảng cái quan niệm về cái vô thường, vì phải nhớ những cuốn sách, because I remember all those books that I read. Thầy nhớ biết bao nhiêu sách thầy đã đọc rồi, chánh niệm thầy đọc rồi. Okay, what they talk about is to be mindful of what? External world. That's the common thread. Thành tất cả những sách mà về chánh niệm mà người ta dạy ngoài kia, okay, là dạy về cái chánh niệm, về cái thế giới bên ngoài. You see that? You look at all these meditation books, mindfulness meditation. It's about mindful of the external world. Tất cả cái pháp họ đều là chú ý tới cái bên ngoài. That's not anuttara. Cái đó không phải là anuddhara. Anuddhara vô thường là phải ở trong mới gọi là vô thường được. When you look outside, it's not unsurpassed. Because as long as you look outside, there's something else you're not looking. It will surpass you someday. Is it clear? Nếu quý vị nhìn ở ngoài là chắc chắn không thể nào vô thường được, tại vì một ngày nào đó, cái gì mà quý vị không nhìn, chú ý tới, nó sẽ vô thường, nó sẽ qua mặt quý vị. Remember, you drive in the freeway. It's the people you don't see behind you that eventually catch up, and it happens to be a chip officer. You remember that? You had that experience before? The things you don't pay attention, that's when they catch you. Right? Cái gì nhớ không? Mình lái xe trên xa lộ đó, mấy cái ông mà cảnh sát đó, mình không chú ý tới, họ phải bắt mình được. Còn when you pay attention to those people, they cannot surpass you. Right? Kinh điển is nodding their head. Yeah. You see, you had a ticket too. Huh? Cũng bị phạt rồi phải không con? Mỗi lần phạt tốn mấy trăm đồng phải không con? Every time we caught, it hurts like hell. It's several $100 nowadays. Okay? So, my point here is if you pay attention to the outside, you will be surpassed. Quý vị phải nhớ như vậy. Nếu mà lo bên ngoài là quý vị sẽ bị qua mặt, không thể nào vô thường được. Cái vô thường nó ở trong. What's unsurpassed is inside, not outside. That's why all these books will not bring you to unsurpassed. Thành những cuốn sách đó không đem quý vị tới cái vô thường được. I have yet to see a book that brought me to unsurpassed. Thầy đọc biết bao nhiêu sách rồi, thầy chưa thấy cuốn sách nào nữa. Bây giờ nhìn lại, nó sẽ đem dẫn mình tới được cái vô thường đấy. Tại sao? Tại nó đòi cái chánh niệm ở bên ngoài, cứ biết cái bên ngoài thôi. You got it? Hiểu không ta? This is very important. So when you practice, you have to pay attention. Nên quý vị học cái pháp phải để chú ý. If next week you come to me, you explain, you go to the chant class or the lecture text. Now after 5 years, I need to teach you now. If I teach anything outside, then I'm not teaching you about unsurpassed. Thành ra ông này theo thầy 5 năm giờ thầy mới bắt đầu dạy ở trong thôi. Cái gì mà chạy ra ngoài là cái nào không thể nào vô thường được. The unsurpassed is inside of you, not outside. Is that clear? Tiếng nó tùng mà. Huh? Well, this is very important. Tell her that she's lucky she didn't spend time the same amount of time I did reading hundreds of volumes on proper mindfulness. You think it's funny? I hurt like hell because it's confusing. The mindfulness concept is actually got into our culture. You hear radio programs about people talking about mindfulness. Yes. And it's like, it's really become very popular. Yeah. That's all people talk about. Mindfulness. And mindful of you. It ticked me off when it says you should be mindful of what you're eating. You should be mindful. You should chew it 25 times before you swallow. Quý vị biết không? Ai không dạy toàn chánh niệm không? Chánh niệm mình đang ăn. Chánh niệm ăn nghĩa là sao? Quý vị ăn trưa như vậy á, thì phải nhai 25 lần trước khi mà nuốt. Gọi là chánh niệm. That's a mindfulness dharma, mind you. Please. Okay? Or worse yet, hoặc thầy nghe cái ví dụ khác nữa. You should watch
the sunset and be mindful of how beautiful the rose smells. Còn mấy pháp chánh niệm rất dễ sợ lắm, cao siêu dễ sợ. Quý vị phải ngắm cái hoàng hôn, thấy nó đẹp như thế nào. Because when you meditate, the sunset appears even more beautiful. Càng thiền, cái hoàng hôn nó càng ngày nó càng đẹp. Heard that before? Kim Điền có nghe chưa? Right? Huh? The more you meditate, the more beautiful the sunset becomes. The more fragrant the rose is. The better the food tastes. Cái tu chánh niệm càng ngày càng thấy trình độ càng cao, càng thấy cái hoàng hôn nó càng đẹp. Cái hoa hồng nó càng ngày nó càng thơm, và cái đồ ăn cái gì ăn càng ngày nó càng ngon. Đó là chánh niệm, pháp chánh niệm người ta như vậy đó. You practice the mindfulness dharma in order to become more aware of the external world. Cái pháp chánh pháp của họ dạy là dạy quý vị chánh niệm để mà ý thức được rõ ràng hơn cái thế giới bên ngoài. Thầy con còn nghe họ dạy là cũng cái gì đó, con cũng không nói tên, nhưng mà họ nói ví dụ như Phật nói các pháp vô thường. Bây giờ mình có bữa ăn ngon, biết cái vô thường một lần, mình có cái nhà nó chiếc xe nó vô thường, thì ngay bây giờ ở đây, ngay bây giờ mình thưởng thức cái đẹp, cái tiện nghi chiếc xe đó, chứ phải chạy trốn cái vô thường mà mọi thứ đều bỏ hết. Con nói cái kỳ vậy sáng. This is a Vietnamese, I would say, wisdom or maybe stupidity. So I'm not sure I want to translate it because it's too embarrassing. Because it comes from a senior monk. Cho nghe tiếng Việt có nghe không? Nghe có hiểu không? Nghe có rõ không? Hả? Nghe tiếng Việt ông này có rõ không? Thầy nhắc lại cái vị nghe này, ông nói là ông nghe cái vị hòa thượng phải không? Hòa thượng giảng rằng á, Phật giảng dạy cái này, Phật là tất cả các pháp đều là vô thường. I get the English pretty soon. Just be patient, okay? Because I want the Chinese to wait too. Đức Phật hòa thượng giảng á, Đức Phật á, mỗi pháp là vô thường. Có nghĩa là cái nhà nó sẽ hư hỏng, chiếc xe nó sẽ hư hỏng, ok? Cái gì tất cả nó sẽ hủy hoại hết. Thành ra không có nghĩa là quý vị có thể coi thường chiếc xe, coi thường chiếc nhà. Ngày hôm nay á, tại vì nó thường, thành quý vị ngày hôm nay phải thưởng thức chiếc xe nhiều hơn, phải thưởng thức cái nhà nhiều hơn trước khi nó hư hại, nó hủy hoại, phải không? Cái đó chánh pháp của họ như vậy đó, chánh niệm của họ như vậy. So this is a proper mindfulness from a senior monk that Tam just explained. He says, a senior monk explained to them, the Buddha says everything's impermanent. 一切无常. And therefore, it means that your houses are impermanent. It means your cars are impermanent. Your clothes are impermanent. Right? And therefore, it does not mean that you should ignore them or discard them. It means that you should enjoy them more right now. And that's the Dharma they practice. And they have a lot of followers. This is what's a nonsense about the teaching. That's what people say. Yeah, that's what they it sounds good, it sounds right, it reinforces your stupidity, your arrogance, your self-indulgence, and then people like it. Thành mấy cái pháp quý vị thấy không? Cái pháp mà nó khuyến khích cái sự tham lam quý vị, nó khuyến khích cái sự từ chiều của mình. Ham vui, ham sướng là mọi người thích. Okay, and let me tell you, my teacher, my late Chinese teacher, is the only one who has so many followers, and yet he doesn't talk like that. Thầy nói cái vị nghe, ân sư của thầy Ngài Hòa Thượng Tiến Hóa là cái người duy nhất mà có nhiều đệ tử như vậy. Mặc dù Ngài không giảng những cái chuyện mà từ tham lam, từ chiều, từ thoải mái, từ mấy cái. Tại bây giờ mấy thầy mấy cô mà nói chuyện mà mấy chuyện mà tham lam, mấy chuyện thoải mái, mấy chuyện mà từ nuông chiều đó thì rất nhiều người theo.
Còn mà nói tu á, nói chịu khổ thì không ai theo. Whereas nowadays I know my personal experience has been that if you teach them about hard work and about getting rid of greed and stupidity and anger, no one wants to hear it. Okay? Nói mà dạy về chánh pháp, nói về phải bớt tham, bớt giận, bớt si thì không ai nghe hết. Okay? That's a worldly dharma, that's not anuttara samyak sambodhi dharma. Thành cái pháp đó là cái pháp thế gian pháp, không phải pháp của an nhiều đa la tam nhiều tam bồ đề. So this is what you need to understand. Thành quý vị phải biết như vậy. Okay? What's popular is not necessarily anuttara samyak sambodhi dharma. Cái pháp nó càng nhiều người theo chừng nào thì cái pháp nó càng không phải là an nhiều đa la tam nhiều tam bồ đề. Okay? Yes. Shifu, I was wondering, because you touched on some themes that might be good for like a little intro piece to edit something down. I was just wondering whether you could connect sort of the notion of looking inside to some of the practical techniques, which most of us might know, but for a newcomer, could be useful to tie it in just to the basics of. Yes, I understand your perspective. That is, what does it mean looking inside, right? Yeah. Instead of looking outside. So I just explained looking outside. Thành ông này ông hỏi, thầy mới giảng sơ sơ về cái lượng nhìn ra ngoài. Okay. Thành đã yêu cầu thầy giảng sơ sơ về cái nhìn bên trong là sao. Okay. So what is looking inside? That's a good question. What does it mean looking inside? Nhìn bên trong nghĩa là sao? What does it mean? You look at your faults. Nhìn vào trong và mình nhìn cái lỗi lầm của mình. That's what you do. Precisely. That's why it's called anuttara samyak sambodhi. Có người trả lời ngay như vậy là phải tốn 24/7. Thì nó đúng. Bởi vậy mới gọi là vô thường, a nậu đa la tam miệu tam bồ đề. Bên trong. Nhìn. Đúng, nhìn những cái đúng. Nhìn cái lỗi của mình. Chỉ nhìn lỗi mình thôi. Because why is it important? This is a very good question. And I hope I'll be able to answer it. Okay? Why is it important to look at your faults? Tại sao phải nhìn tới cái lỗi mình làm cái gì? Tại sao? Tại sao phải nhìn tới cái lỗi? Yes, Miss Korea. Yes, why do you want to look at your faults? Why is it? Because remember you have everything, all the good things already. Nhớ, quý vị có cái vô thường rồi. Okay? You need to get rid of the unwanted parts. Quý vị có sẵn cái vô thường rồi, không cần đi đâu khác hết đó. Nhưng đều nó bị che lấp với những cái mà mấy cái nó không tốt. Thành mình chỉ cái tìm cái không tốt mình gạt nó ra thì vô thường nó lồ ra ngay lập tức. What happened is that you are endowed with the unsurpassed already. Remember, it's inside of you. Okay. If then, when you look inside, meaning you look at what's covering, how come you don't see it? See, you remember Miss Korea asked me the question, how come I can't see it? Because it's covered up by all the icky stuff. Nhớ không? Quý vị có sẵn cái vô thượng rồi, mà cái câu hỏi là tại sao tôi không thấy? Quý vị không thấy, tại quý vị thấy toàn là chưa thấy vô thượng, toàn thấy toàn. Thành quý vị phải nhìn vào trong để thấy những cái dở của mình, để mình gạt cái lỡ, mình vạch tóc nó ra thì mình sẽ thấy được cái da phía sau. If you pull away the hair, and that's what you find when you find the good stuff behind all the icky stuff you find in front. Trước á, nó có những cái mà nó ô uế, có những cái nó xấu xa,
thì mình lấy cái xấu xa mình vứt ra. You see, you look inside in order to take whatever you don't want and throw it out. Go put it outside. Okay? Get rid of it. Mình nhìn vào trong để mình thấy cái gì mà nó xấu á, mình gạt nó ra. So what's left is the beautiful that you have already. Okay? Thấy không? That's the process. Bởi vì cái đó là cái phương pháp đó. Mình chỉ nhìn vào trong. Okay? You don't worry about the other's faults or the other's superiority. Mình không cần biết người ta tốt hay là xấu. You don't worry about what's good about him or what's bad about her. Okay? I know that's what you like to do. Right? You gossip. You say, oh, she's a bad girl. Okay? He's very, very greedy. Cái vị thích mấy chuyện đó, thích nói cái người này xấu, người kia tốt. Đúng không? Cái đó là nhìn ở ngoài. That's looking outside. That's wrong. It doesn't make you any richer, any better. Nó không giúp quý vị giàu hơn, giúp quý vị tốt hơn. When you look inside, nhìn vào trong để làm gì? When you look inside, the reason we tell you look inside is for you to look at your own faults. Nhìn ở trong có gì? Nhất mình tìm những cái xấu của mình. Looking inside means find your own faults. Nhìn vào trong có nghĩa là mình tìm những cái lỗi của mình. 对不对？啊，你不必担心是人家是很这么贪，这么没有礼貌，这么自私的，You look outside and say, oh, that person, why is he so greedy? Why is he so stupid, so arrogant? It's so irrelevant. Okay? It doesn't do anything for you. You look at your own, better yet, you look at yourself, why am I so arrogant? Why am I so selfish? Why am I so petty? That's my gripe with all of you. Why are you so petty? I don't get it. Thầy vẫn hiểu được. Thầy nhìn các quý vị, thấy quý vị sao mà nhỏ nhen dễ sợ. Phải không Kim Điệp? Thầy this last seven years, I look at all of you, I see, why are you so petty? And I just don't get it. Okay? Sao mà nhỏ nhen, sao bần tiền, nhỏ nhen dễ sợ, bủn xỉn dễ sợ. So petty, so avaricious. Is there such a word? Avaricious. So arrogant. Vừa nhỏ nhen nè, vừa bủn xỉn nè, vừa ngạo mạn nè, vừa hỗn nè, so disrespectful. And I say, oh my God, what am I doing with these people? Thì cái nhìn hoài thì cái đó after Sunday afternoon, sau mà chiều chủ nhật xong hết rồi. That's when I massage my temple. Oh my God, these people. Oh, these are terrible people. That was a self-reference. Okay. And that's when I remind you, oh wait, that's not unsurpassed. Cái đó thầy mới nhắc lại, cái đó không phải là pháp vô thường. Look at yourself. Why are you still upset at these petty and stingy people? Nên thầy mới nhớ lại cái pháp là pháp vô thường. That's why I came back the following weekend. Tuần sau thầy tiếp tục làm. This is why I'm doing this. Because it bothers me. Tuần sau thầy mới nhớ lại. So I'm doing this so that it stops bothering me. Okay? Thành thầy làm, tuần sau thầy vẫn dạy tiếp. Tại sao? Tại vẫn dạy cho tới chừng nào mới còn không bị mà khó chịu nữa. One day when your pettiness, your arrogance, your disrespectfulness, your ungratitude, ngày nào đó thầy nhìn quý vị thấy quý vị hỗn xược này, quý vị vô ơn bạc nghĩa này, quý vị tham lam này, mà quý vị những cái chuyện quý vị thấy quý vị mà trong tâm mình không có chịu nữa là quý vị thầy cũng làm dạy nữa. Thầy xong chuyện rồi, I'm done. If it doesn't bother me anymore, I'm not teaching you anymore. It's no more use for me to teach you. Dạy làm gì nữa? Dạy xong rồi, mình tu xong rồi. I'm done with my khó chịu rồi. This is why I'm doing this.
It really bothers me. Okay? You got it? Có hiểu không? So Kim Điền says, "You never be free from your being bothered." Because what she means that next week she'll be worse. Kim Điền nói trước thầy sẽ không bao giờ bớt khó chịu. Tại sao? Tại vì cô hứa tuần sau cô sẽ tệ hơn một tí nữa. Yeah, she pushes the dagger a little bit deeper, and she go like this even more, and then twist a little bit more. Tới đây. See, she too. Look at that woman. Yeah. Scary woman. Yeah. Sự什么？苦口婆心。婆是什么？The grandma. Grandma like mean like nice? No? 就是怎么讲都要我们开窍，就是很疼我们的意思。Oh, she said, this is why the Chinese are so dangerous. They kiss up to you, but then you don't feel they're kissing up to you at all. Bây giờ cái người Hoa này nguy hiểm dễ sợ lắm. Người ta vuốt đuôi mèo mà không cho mình nghĩ là mình bị vuốt. 不是啊，我真的很烦恼。Bà nói là bởi vậy từ khi sang cái thiền thất bây giờ bà mới hiểu rằng là cái miệng thầy là ác, để cái tâm thầy là tâm Bồ Tát. Thầy nói bởi vậy người ta vuốt đuôi mình không cho mình biết là mình bị vuốt đuôi. Thầy nó không có đâu, cái miệng tôi ác là tại cái tâm tôi nó khó chịu dễ sợ lắm. She says that since the Chan Chi, the past month and a half, she began a new revelation. Had a new revelation. She says, my mouth is, I scold you, but my heart is soft and gentle. I said, no. I scold you because it bothers the heck out of me. Otherwise, I wouldn't scold you. I would rather smile and say nice things to you. Don't make me scold you. Bởi cái tụi quỷ này nó nói thầy cứ mắng đi, mày mắng như tại thầy thương con. Thầy không có đâu, nó nói thầy thương con, thầy muốn dùng lời ngọt ngào, thầy không muốn lời mắng gì hết đó. I would rather praise you and be nice to you. Because I'm a sweet person deep inside. Okay, I'm done with you. That's enough. Let me give me a chance to see if I can continue next week. Vừa rồi đủ làm nhiều quá thầy chịu không nổi. Thầy có thể tuần sau thầy có dám trở lại không? I have to work at it. Okay, I want you to know every week. Don't think I have nothing to do. Every weekday until Friday, I say, should I tomorrow? Should I not? Tới thứ sáu thầy cứ tự hỏi mình, thứ bảy mình nên dạy hay không dạy, thứ trực mình nên dạy không dạy, đủ chưa? I said, yeah. He says I'm too pretty greedy. She says as long as there's careers, she'll come to those places. Okay, I have enough. That's enough for today. Đủ rồi. That's okay, that's transference. Hồi hướng công đức. Okay, let's do the transference.
May these merits and virtues adorn the Buddha's Spirit, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of most bliss. Bow in respect to the assurers. Nam mô Đa Chư Vấn Shu Sư Li Bồ Sa. Nam mô Đa Chư Vấn Shu Sư Li Bồ Sa. Nam mô Đa Chư Vấn Shu Sư Li Bồ Sa. Nam mô Đa Chư